Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CNTT Shop. Trong video này, CNTT Shop sẽ hướng dẫn các bạn cách cấu hình các tính năng cơ bản trên firewall Palo Alto cho một hệ thống mạng đơn giản gồm 2 VLAN. Gateway của các VLAN này được đặt trên tường lửa Palo Alto. Nhiệm vụ của chúng ta là cấu hình trên các thiết bị sao cho máy tính trong 2 VLAN có thể truy cập ra ngoài Internet. Bài lab được thực hiện trên máy ảo PNET với Palm-OS phiên bản 8.0.0. Các phiên bản khác nhau có thể khác nhau về giao diện, tuy nhiên các bước cấu hình, policy và cấu hình trên thiết bị thì hoàn toàn giống nhau. Mình đang có một mô hình đơn giản gồm có một router Cisco để giả lập ISP, cổng loopback 0 có IP 8.8.8.8 để kiểm tra kết nối, một firewall Palo Alto làm firewall và gateway cho mạng. Firewall bao gồm 2 zone. Zone outside kết nối ra Internet, zone inside kết nối xuống PC thuộc 2 VLAN 10 và 20. Một switch Cisco cấu hình ở layer 2 chạy VLAN và chunking. Hai máy tính thuộc 2 VLAN, VLAN 10 với giải IP 10.0.0.0/24 và VLAN 20 với giải IP 11.0.0.0/24. Cổng MGMT trên firewall được nối với card mạng trên laptop để có thể truy cập qua giao diện web. Tường lửa Palo Alto đã được cấu hình sẵn với IP mặc định của cổng MGMT là 192.168.1.1, username và password mặc định là admin. Các bạn có thể truy cập vào giao diện web của tường lửa qua địa chỉ là 192.168.1.1. Tuy nhiên, trong một số trường hợp như firewall VM hoặc thiết bị đã bị đổi IP, các bạn có thể sử dụng dây console để cấu hình IP của thiết bị. Truy cập vào mode config. Sau đó chuyển mode sang static và đặt IP cho thiết bị. Sau khi đặt IP xong, các bạn có thể kiểm tra lại cấu hình bằng lệnh Show Interface Management. Firewall đã được cấu hình IP 10.0.1.50 trên cổng MGMT. Bây giờ các bạn có thể sử dụng giao diện web thông qua địa chỉ IP là 10.0.1.50. Các bạn lưu ý là phải sử dụng HTTPS nhé. Đăng nhập với tài khoản là admin và password cũng là admin. Với những tường lửa đã có IP mặc định 192.168.1.1, các bạn có thể truy cập IP mặc định và đổi IP quản trị ở trong mục Device, Setup, Interface rồi đến Management. Chúng ta có thể đổi IP, giới hạn các dịch vụ hoặc là giới hạn các IP có thể truy cập vào firewall ở đây. Các virtual router trên Palo Alto được sử dụng để phân chia firewall thành các router ảo. Mỗi router này sẽ có một bảng định tuyến riêng và chỉ các interface trên cùng một virtual router mới có thể ping được đến nhau. Trên firewall đã được cấu hình sẵn một virtual router là default. Các bạn có thể sử dụng virtual router này hoặc tạo mới một virtual router mới. Mình sẽ tạo một virtual router là CNTT Shop. Truy cập vào menu Network rồi đến virtual router, chọn Add để tạo mới một virtual router và đặt tên là CNTT Shop. Sau đó thì click OK để tạo.
Firewall Palo Alto sử dụng các zone để nhóm các interface có chung security level. Mình sẽ tạo hai zone là trust cho hai mạng LAN bên dưới và untrust cho interface kết nối Internet. Các bạn cũng có thể tạo thêm zone DMZ cho vùng máy chủ hoặc các dịch vụ public ra Internet. Traffic mặc định trong cùng một zone sẽ được permit, còn giữa các zone khác nhau sẽ bị deny. Để tạo zone, các bạn truy cập vào menu Network rồi đến Zone, chọn Add và tạo hai zone là Trust và Untrust. Lưu ý chọn Type là Layer 3. Tiếp theo thì chúng ta cần cấu hình cổng WAN và tạo các VLAN. Để cấu hình interface, các bạn truy cập vào menu Network rồi đến Interface rồi đến Internet. Cổng E1/2 kết nối ra Internet. Trong video này mình sẽ đặt IP tĩnh trên interface là 100.0.0.2/30. Chọn interface Internet 1/2. Interface Type chọn Layer 3. Mục Virtual Router thì chọn là CNTT Shop. Mục Security Zone thì chọn là Untrust. Chọn tab IPv4 để đặt IP cho interface. Trong mục Type chọn Static. Chọn tiếp nút S, nhập địa chỉ IP của cổng Untrust là 100.0.0.2/30. Trong thực tế, nếu quay PPPoE trên firewall, các bạn cần cấu hình interface để có thể nhận được IP từ ISP. Để cấu hình PPPoE, các bạn chỉ cần chọn type là PPPoE và nhập tài khoản PPPoE vào là được. Cổng ETH 1/1 sẽ được cấu hình hai sub interface để làm gateway của hai VLAN. Chọn cổng Internet 1/1. Mục Interface Type chọn Layer 3. Mục Virtual Router chọn CNTT Shop. Mục Security Zone chọn Trust, sau đó nhấn OK. Cổng Internet 1/1 chúng ta chỉ cần cấu hình Virtual Router và Zone, còn IP chúng ta sẽ đặt trên Sub Interface. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo Sub Interface cho VLAN 10. Chọn Interface Internet 1/1. Chọn Add Sub Interface. Trong mục Interface Name, nhập 10 cho Sub Interface Internet 1/1.10. Trong mục Tag, nhập VLAN ID 10. Trong mục Virtual Router, chọn CNTT Shop. Trong mục Security Zone, chọn Trust. Trong tab IPv4, chọn Add và đặt IP Gateway cho VLAN 10 là 10.0.0.1/24. Tương tự mình sẽ tạo một sub interface Internet 1/1.20 cho VLAN 20. Mình xin lỗi là IP của cổng E1/2 là 100.0.0.2. Mình sẽ sửa lại. Sau khi cấu hình xong các interface và VLAN, chúng ta cần tạo một default route ra Internet. Truy cập Network, chọn Virtual Router. Chọn Virtual Router đã tạo trên là CNTT Shop. Chọn tab Static Route. Chọn Add để tạo một default route. Trong mục Name thì đặt tên của route. Trong mục Destination thì nhập
0.0.0.0 xược 0 cho default root. Trong mục Interface thì chọn cổng WAN là cổng Ethernet 1 xược 2. Ở mục Next Hop, chọn IP address và nhập địa chỉ IP của router ISP là 100.0.0.1. Với cổng WAN sử dụng PPPoE, Firewall đã tự động tạo một default root trỏ tới peer router nên các bạn không cần tạo trong mục này. Tiếp theo, chúng ta có thể tạo trước các object để add vào NAT rule và policy. Truy cập object, chọn address, click add để tạo các address cho từng VLAN. Ở đây mình sẽ tạo IP gạch dưới VLAN gạch dưới 10 cho giải IP 10.0.0.0/24. IP gạch dưới VLAN gạch dưới 20 cho giải IP 10.0.1.0/24. Và IP gạch dưới public cho địa chỉ IP1. Sau khi đã có các object, chúng ta cần tạo các NAT overload để các IP nội bộ của hai VLAN có thể được NAT qua IP public khi truy cập Internet. Truy cập policy, chọn NAT, chọn add. Trong mục name đặt tên cho NAT rule. NAT type các bạn chọn là IPv4. Trong tab Original Packet, mục suộc zone, add zone chart. Mục Destination Zone chọn Untrust. Mục Destination Interface chọn cổng WAN Internet 1 xược 2. Mục Service chọn Any. Suộc address, chọn hai object đã tạo ở trên là IP VLAN 10 và IP VLAN 20 để NAT các IP nội bộ từ hai VLAN này sang IP public. Mục Destination Address chọn Any. Chọn tab Translate Packet. Trong mục Translate Type chọn Dynamic IP and Port. Mục Address Type chọn Translate Address và Add Object IP Public. Cuối cùng thì chúng ta cần cấu hình policy cho phép mạng LAN truy cập Internet. Các bạn truy cập vào policy, chọn Security, chọn Add. Ở mục Name thì đặt tên cho policy. Ở mục Root Type, chọn Interzone để tạo policy giữa các zone khác nhau. Intrazone là policy cho các mạng cùng zone. Chọn tab suộc. Ở mục suộc zone, Add Zone Chart. Mục suộc address, add hai object là IP gạch dưới VLAN gạch dưới 10 và IP gạch dưới VLAN gạch dưới 20. Chọn tab Destination, Add Zone Untracked và Destination Address là Any. Trong tab Action, chọn Action là Allow để cho phép hai VLAN ra Internet. Với các tab User, Application, Service, Search URL, Category mình đang để là Any. Các bạn có thể giới hạn dịch vụ tùy theo nhu cầu của từng công ty.
Sau khi cấu hình xong thì các bạn cần commit để áp dụng cấu hình cho firewall. Giờ thì mình sẽ cấu hình trên router ISP. Trên router ISP mình cấu hình IP cho cổng kết nối xuống FW làm next hop và một interface loopback không có IP là 8.8.8.8 để giả lập internet cho bài lab. Trên switchcore với cổng ETH0/2 kết nối lên firewall, mình sẽ cấu hình trunk. Cổng ETH0/1 cấu hình access VLAN 10 và cổng ETH0/0 được cấu hình access VLAN 20. Trên PC thuộc VLAN 10, mình sẽ đặt IP là 10.0.0.10/24. Chúng ta sẽ thử ping đến địa chỉ IP 8.8.8.8 để kiểm tra kết nối. Ping OK. Tương tự mình sẽ test thêm trên máy tính thuộc VLAN 20. Ping cũng OK. Mình sẽ ping thử đến IP của firewall. Chúng ta sẽ không ping được do mình chưa gắn profile cho phép ping. Để có thể ping hoặc sử dụng IP của VLAN để truy cập giao diện web, các bạn vào Interface, tab Advanced và tạo một MGMT profile. Mình sẽ tạo một profile cho phép ping và HTTPS. Nhấn Commit để thực thi cấu hình. Mình sẽ ping lại
Ok, vậy là chúng ta đã cấu hình thành công mô hình mạng sử dụng Firewall Palo Alto cho hai VLAN kết nối Internet. Nếu các bạn có bất kỳ thắc mắc nào hoặc yêu cầu hướng dẫn cấu hình các tính năng khác trên Firewall Palo Alto, vui lòng để lại comment bên dưới video. CNTTShop sẽ làm video hướng dẫn trong thời gian sớm nhất. Chúc các bạn thành công. Đừng quên like, share và subscribe để nhận các video mới nhất từ chúng tôi nhé.